Như vậy là sau bao nhiêu vụ cãi nhau, nói tới nói lui, nói qua nói về, cơm chẳng lành canh chẳng ngọt thì cuối cùng Jorge Martin cũng sẽ ở lại Aprilia cho đến hết 2026. Có vẻ như khi mà thế cờ bây giờ đang ở phần thua, đang ở phần thiệt thì Jorge Martin đành phải chọn giải pháp an toàn, đó là tôn trọng hợp đồng cho đến khi mà mùa giải 2026 kết thúc. Sau đó thì không biết Martin sẽ đi đâu về đâu, không ai biết, nhưng mà vào thời điểm hiện tại thì có vẻ như Aprilia đang thắng thế, không phải có vẻ nữa mà chắc chắn là Aprilia đang ở thế bề trên, đang ở trên cơ so với team của Jorge Martin dưới sự điều động, dưới sự tạo scandal của Albert Valera. Thực sự câu chuyện về Jorge Martin và Aprilia là một câu chuyện sẽ tạo ra những tiền đề khá là xấu đối với tương lai của MotoGP về sau này, đặc biệt là ở khía cạnh hợp đồng, khi mà những tay đua họ có quyền yêu cầu những điều khoản khá đặc biệt trong hợp đồng của họ để mà tẩu thoát. Chẳng hạn như đối với Jorge Martin thì không biết là chiếc RSGP sẽ như thế nào, có đáp ứng được tham vọng vô địch của Martin hay không. Cho nên khi mà đặt bút ký vào hợp đồng một cách hết sức là vội vàng với Aprilia thì Martin đành phải thòng thêm một điều khoản, đó là sau 6 trận đua đầu tiên của mùa giải á, nếu như Jorge Martin không đứng trong top 5 thì sẽ tự giải phóng bản thân hợp đồng đó. Và điều đó đồng nghĩa với việc là sau 6 trận mùa giải năm nay, tức là trận Le Mans á, Martin xếp thứ 18, 19, 20, 21 gì đó. Có thi đấu trận nào đâu mà không trong top 5, đúng không anh em? Khi đó thì Martin mới thông báo cho Aprilia biết là bây giờ tôi đứng ngoài top 20 rồi. Coi như là không giống trong cái điều khoản mà chúng ta đã đồng ý với nhau, cho nên là tôi sẽ tự giải phóng bản thân mình khi mà mùa giải này khép lại. Aprilia lúc đó thì cũng im lặng thôi, họ giữ một cái thái độ hết sức là trung dung. Họ nói là bây giờ từ đầu mùa giải đến bây giờ Martin không thi đấu trận nào cả. Có thi đấu một trận ở Qatar nhưng lại bị chấn thương, và việc đó nó ảnh hưởng đến phong độ, tài năng, đẳng cấp thực sự của tay đua này. Nên là không thể lấy lý do là không thi đấu mà đứng ngoài top 20 để mà kích hoạt điều khoản tự giải phóng bản thân như vậy. Sau đó thì mọi chuyện có vẻ như là căng lên, và đến cái trận Anh hoặc là Mugello gì đó, hình như là trận Anh, thì Albert Valera, quản lý của Jorge Martin, nói là Martin sẽ tự do từ mùa 2026, sẽ ký hợp đồng với Honda. Lúc này thì Aprilia và Dorna có vẻ là nóng mắt với Martin rồi, làm càng ngày càng quá thể lên. Khi đó thì CEO của Dorna, mình không nhớ tên là Espargaro gì đó, thì cái ông mà CEO á, thì ông mới nói là bây giờ Martin mà tiếp tục như vậy á, thì chắc chắn là sẽ không được đăng ký cho mùa giải 2026. Điều đó là không tốt một chút nào cho không khí lành mạnh của MotoGP. Espargareta, mình nhớ cái tên đó rồi, Espargareta rồi. Rồi tiếp đó thì Aprilia cũng có nói luôn là mọi thứ từ trước đến giờ đã đồng ý với nhau thì cứ tiếp tục như thế, và cũng chơi tới cùng với Jorge Martin và team của tay đua này. Nếu muốn ra tòa thì cứ ra tòa, không ngán gì cả. Team của Martin á, muốn ra tòa ở hội đồng gì đó thể thao á, Albacteri Sport gì đó, nhưng mà team của Aprilia thì nói là sẽ xử ở Milan, tòa của Milan, thành phố Milan đó anh em. Nên mọi chuyện là đang ở thế thua của team Jorge Martin. Bây giờ thì Aprilia sẽ chơi tới cùng, chơi một cách sòng phẳng. Đứng đằng sau Aprilia là tập đoàn Piaggio,
cho nên là họ không ngán bất cứ một đối thủ nào cả. Jorge Martin với lại team của mình chưa xi nhê gì cả. Họ chơi thì họ chơi tới cùng luôn. Họ ban đầu giữ một thái độ hết sức là điềm đạm, hòa nhã, trung dung. Nói chung mọi thứ đã giấy trắng mặt mực đen rồi thì bây giờ mình cứ như thế mình thực hiện thôi. Và Aprilia cũng tạo mọi điều kiện để mà Martin hồi phục một cách 100%, hồi phục hoàn toàn để trở lại với phong độ như là anh đã từng thể hiện ở mùa 2024, chứ không có hối thúc, không có ép buộc Martin phải trở lại càng nhanh càng tốt. Aprilia cũng đã nói rõ luôn là chúng tôi cho Jorge Martin có tất cả thời gian trên thế giới này để hồi phục một cách thật là mạnh mẽ, thật là tốt, không còn bất cứ một cái sự đau đớn nào trên cơ thể để mà quay trở lại cầm lại chiếc RSGP. Họ đã chứng minh được là RSGP vẫn là một chiếc xe có đủ tiềm năng để giành chiến thắng. Có thể là không so với Ducati hết tuần này đến tuần khác, nhưng mà họ có thể chen chân vào danh sách những chiếc xe chiến thắng vào những tuần nào đó, chứ không phải là kiểu no hope giống như là Yamaha hay là Honda vào thời điểm này. Martin đang tập luyện trở lại với chiếc Aprilia RS V4 và cũng cảm thấy là mọi thứ đang tốt dần lên với cơ thể của mình, sẽ sẵn sàng để trở lại ở chặng Brno Cộng hòa Séc. Nhưng mà từ đây đến cuối mùa giải có lẽ là thời điểm để mà Martin để coi như là lấy lại cảm giác thôi. Cũng đã nửa năm rồi Martin không có cầm lái một chiếc xe MotoGP một cách coi như là trọn vẹn, có nghĩa là không bị thương hoặc là như thế nào đó. Sẽ rất là khó cho Martin để mà có thể solo cùng Bolero với các tay đua như hiện tại. Solo với BZG cũng đã rất là khó rồi, chứ chưa nói là solo với các tay đua Ducati. Nhưng mà mình tin là Martin trở lại á, thì sẽ mang đến một cái sức sống mới, một cái gia vị mới. Chứ từ đầu mùa giải đến bây giờ chúng ta thấy là ngoài Bagnaia ra thì không có ai có thể là chiến đấu nổi với anh em nhà Marquez cả. Martin trở lại sẽ vui hơn, sôi động hơn. Chuyện của Jorge Martin cũng là một bài học dành cho tay đua này. Trước kia thì anh cũng đã từng phá vỡ lời nguyền với KTM rồi và để lại một cái gì đó không tốt đẹp lắm trong suy nghĩ của KTM. Rồi bây giờ anh lại ẩm ương với Ducati. Rồi sau đó thì bây giờ anh lại tạo một cái scandal mới với Aprilia. Và anh cứ nhất quyết là đòi sang Honda. Nhưng mà cứ như thế này thì không biết là Honda có chấp nhận Jorge Martin về đội của mình hay không. Cũng hơi khó ha. Đâu biết được là sau một năm chiếc RC213V không có tiến triển gì thì họ sẽ lại tiếp tục tìm cách để mà ra đi. Họ ở đây là Martin và team của mình á. Aprilia cũng nhẹ nhàng nhưng mà mạnh mẽ, quyết liệt trong những hành động và lời nói của mình. Trong cái đó thì Honda thì gọi là quá kinh khủng rồi, không thể nào đùa với Honda được. Nên Jorge Martin phải hết sức là cẩn trọng sau này. Bây giờ cứ tôn trọng hợp đồng với Aprilia đi, rồi chuyện gì về sau sẽ rõ. Valentino Rossi cũng đã từng bị Honda ruồng bỏ rồi, thì Martin cũng chưa thể là gì so với Rossi, thì cũng sẽ rất là khó để mà cư xử với Honda sau này. Anh em thấy vụ Martin như thế nào thì hãy để vào trong phần bình luận của video này nha. Và đừng quên là hãy đăng ký kênh YouTube của mình để theo dõi những video mới nhất về MotoGP và những chủ đề khác. Cảm ơn anh em rất là nhiều và hẹn gặp lại trong những video lần sau.